chào mừng các bạn đến với kênh Sương Cooking Food. Nay nhà Sương làm cái món gỏi gà rau càng cua với cháo nấm thơm ngon và bổ dưỡng. Khi mình bị cảm mình ăn rất tốt và mau bình phục luôn các bạn. Mời các bạn cùng làm với mình ha. Những nguyên liệu mình có ở đây là nửa con gà ta ha các bạn. Gà ta này mình đã rửa sạch và mình đã để ráo ha. Các bạn rửa gà với muối với gừng ha, với rượu để cho nó khử được cái mùi tanh nha các bạn. Có gốc ngò ha, rí ha, với vài lát gừng và 2 củ hành tím và 1 cái củ hành tây mình đã chẻ như thế này ha các bạn. Mình cho 2,5 lít nước vào cái nồi, mình cho gà vào mình luộc nha các bạn. Mình cho cái dĩa gia vị nãy, gốc ngò ha, hành gừng và hành tây vào hết ha. Mình cho vào đây nửa muỗng bột nêm và 1 muỗng đường phèn luôn nha các bạn, để cho gà của mình thêm ngọt và ngon hơn ha. Mình đậy nắp lại, mình để lửa nhiệt độ 1200 nha các bạn. Nguyên liệu thứ hai là mình có 400g rau càng cua nha các bạn. Rau này mình hái trên thượng nhà mình á, mình rửa sạch với nước muối ha, lặt những cái lá nào mà sâu hay là những cái hộp với những cái hộp của cái rau càng cua mình bỏ đi ha, và một cái củ cà rốt khoảng 100g ha, và ít hành ngò và 100g hành tím bào với khoảng 250g gạo ha. Ở đây mình nấu gạo tấm nha các bạn, và 100g nấm rơm mình đã rửa sạch với nước muối ha, và ớt tỏi ha, 1 nắm rau thơm, húng cây, rau răm, húng lủi ha, 2 trái chanh và 2 trái tắc, vài trái ớt hiểm ha. Giờ mình cắt hành ngò ha. Mình cắt mấy cái đầu hành trắng trước, mình chẻ ra như thế này nè các bạn, để lát mình thả vào cháo để cho cháo của mình nó thơm ha. Hành ngò thì mình cắt nhỏ nhỏ như thế này. Rau thơm đó thì mình cắt nhỏ nhỏ như thế này ha các bạn, để lát mình bóp gỏi ha. Và chanh và tắc này mình cắt đôi, mình vắt lấy nước ha. Nấm thì mình cắt nhỏ nhỏ như thế này ha các bạn. Các bạn thích ăn lớn thì mình cắt tùy ở các bạn ha. Cà rốt thì mình chẻ ra, mình cắt miếng nho nhỏ nhuyễn như thế này nè, để mình thả vô cháo mình nấu ha. Cà rốt chứa rất nhiều vitamin A, rất lợi cho đôi mắt ha các bạn. Mình bắt cái chảo lên, mình cho chừng khoảng 5 muỗng canh dầu ha các bạn, để đun cho chảo nóng lên ha. Mình cho cái phần hành tím vào để mình phi ha. Các bạn phi đến lúc mà các bạn thấy nó vừa vàng tới ha, là mình tắt bếp, mình chế ra chén ha các bạn. Gà của mình sau 15 phút mình quay lại nồi gà này, mình mở nắp ra ha. Mình trở cái mặt lại nha các bạn, để cho gà của mình nó chín đều ha. Rồi mình tiếp tục mình luộc gà. Mình để lúc này là mình hạ nhiệt độ nhỏ xuống ha các bạn. Mình để lúc này mình để 800 ha. Rồi mình luộc thêm 15 phút nữa để cho gà mình nó chín ha. Gà của mình sau 30 phút gà của mình đã chín. Giờ mình vớt gà ra ha các bạn. Rồi mình lấy cái vá mình vớt hết cái phần gia vị mà nãy mình luộc gà, vớt hết ra luôn ha. Rồi mình mang gạo mình đi vo cho sạch để mình đổ vào, mình
nấu cháo nha các bạn. Lúc này mình dùng cái muỗng mình khuấy để cho cháo của mình nó gạo nó đừng có xít cái mặt mình cái nồi nha các bạn. Sau 15 phút cháo của mình nó sôi lên đó, mình dùng cái muỗng mình hớt bọt ha, để cho cháo của mình nó trong ha các bạn. Lúc này mình hạ nhiệt độ xuống 200, mình tiếp tục nấu ha. Cháo nấu một hồi gạo mình đã nở nè, cũng cạn nước, giờ mình châm nước vào để bù lại cái phần nước đã cạn ha. Mình đổ nước sôi này vào để đủ cái lượng nước 2,5 lít như ban đầu nha các bạn. Nước sôi lại, mình cho cà rốt với nấm vào, mình nấu khi cháo của mình nó vừa chín tới ha. Mình pha nước chấm cho đụng gỏi ha, mình cho ớt và tỏi vào và một cái củ gừng nhỏ ha. Mình mang đi giã nha các bạn. Mình chuẩn bị một cái chén, mình cho vào đây 3 muỗng canh đường, 5 muỗng canh nước mắm, mình cho ớt và tỏi đã giã nhỏ vào ha, và 3 muỗng nước cốt tất và chanh ha. Mình thêm nửa muỗng tương ớt nữa ha, rồi mình đánh trộn đều cái nước mắm này lên ha các bạn, rồi mình để qua một bên. Giờ mình xé gà nha các bạn. Mình cắt cái đùi ra trước ha, mình đừng có kéo, mình cắt cho nó nhanh ha. Miếng gà trông ngon quá ha các bạn. Gà ta mình làm gỏi rồi rất là ngon. Đấy, ăn nó giòn, cái da nó giòn mà cái thịt nó ngọt. Mình tách cái phần xương ra, mình cắt miếng nhỏ nhỏ vừa ăn như thế này ha, để mình bóp gỏi cho nó ngon. Gà của mình luộc xong nhưng nó không có khô, nhưng mà nhìn miếng gà nó rất là ướt ha, ướt át mà nó rất là ngon á. Giờ mình trộn gỏi nha các bạn, mình cho cái phần gà vào cái thau ha. Các bạn lấy cái thau lớn lớn chút ha, mình cho một chút xíu nước cốt chanh ha, và thêm tí xíu đường vào đây, và mình rưới vào đây một nửa muỗng nước mắm ha, cho thêm hành phi vào, rất hành phi ha, mình tí xíu tiêu nha các bạn, tiêu xay, cho cái phần rau thơm vào luôn ha, cho ít rau thơm vào. Lúc này mình dùng cái đũa mình trộn đều lên ha các bạn, để cho gà của mình nó thấm đều gia vị cho nó thơm ngon ha. Và mình cho cái phần rau càng cua vào luôn. Rau càng cua các bạn cắt cho vừa ăn ha, mình cho phần rau càng cua vào luôn. Lúc này các bạn rưới thêm nước mắm vào ha, rưới nước mắm đều lên rồi các bạn sóc đều cho cái rau càng cua của mình đó, nó thấm đều với nước sốt nha các bạn, với thịt gà ha, để cho cái phần gỏi của mình nó được ngon hơn ha. Lúc này nhìn cái gỏi của mình trông rất ngon và hấp dẫn luôn đó các bạn. Mình móc gỏi ra đĩa ha các bạn.
Nhìn gỏi trong rất là ngon đó các bạn ha. Rau càng cua nó xanh mà. Rau càng cua rất là dễ trồng các bạn, mình không có cần chăm sóc nhiều, chỉ mình tưới nước thôi mà rau nó lên rất là xanh mà ăn nó lại rất là ngon. Bóp gỏi gà là ăn là ngon nhất luôn á các bạn. Rồi mình cho thêm lên đây một ít hành phi nữa nha các bạn. Rồi mình rưới thêm chừng một muỗng nước mắm ha lên cái dĩa gỏi ha, cho dĩa gỏi mình nó nhìn nó đẹp và nó ngon và nó bắt mắt ha. Và mình rưới thêm tí tiêu nữa nha các bạn. Lúc này nhìn cái dĩa gỏi của mình trông rất ngon và hấp dẫn luôn đó các bạn. Giờ mình quay lại với cái nồi cháo nha các bạn, để mình nêm cái nồi cháo ha. Mình nêm vào đây một muỗng canh lưng muối ha, và một muỗng canh nước mắm, và nửa muỗng canh đường phèn nha các bạn. Lúc này á, các bạn vớt cho cái bọt để cho cháo của mình nó trong ha. Rồi lúc này các bạn nêm nếm coi thử có vừa ăn chưa ha. Mình nêm thấy nó còn hơi lạt, mình cho vào đây nửa muỗng bột nêm nữa nha các bạn, cho cháo của mình nó ngọt ngon hơn ha. Các bạn nêm nếm theo cái khẩu vị gia đình của nhà mình ha. Rồi mình cho cái phần hành lá đã cắt vào luôn ha. Cháo mình đã nấu xong, giờ mình múc ra tô nha các bạn. Hai món mình đã làm xong mà các bạn cùng thử với mình ha. Trước tiên này mình thử gỏi trước nha các bạn. Mình thử coi cái phần gỏi của mình như thế nào ha. Mình chan vào đây tí xíu nước mắm ha. Ngon lắm các bạn, heo càng cua rất là giòn, thịt gà ngọt ngọt chua chua rất là ngon, rất là hòi hòi với hành phi nên ăn rất là thơm ngon luôn các bạn. Giờ qua mình thử miếng cháo ha. Cháo rất là ngon các bạn, vị ngọt từ nấm và thịt gà. Cháo của mình rất là ngon. Khi mình bị cảm hay trời se lạnh, mình ăn tô cháo gà nóng như thế này rất ấm cơ thể và mau bình phục lắm các bạn. Cháo rất là ngọt ha, rất là vừa ăn, có vị nhạt tí xíu để khi mình ăn mình chấm với gỏi là nó vừa ăn nha các bạn. Các bạn mà thích cái món ăn này thì mình đưa về mình nấu để thay đổi cho bữa ăn cho gia đình mình ha. Chúc các bạn làm thành công. Sương cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn video lần sau. Bye bye.